Vụ giải cứu bé trai bị bắt cóc, vợ chồng tôi như sống lại thêm lần nữa và cháu được sinh ra thêm một lần nữa. Đó là những chia sẻ cảm động của anh Nguyễn Văn Hưng, cha cháu bé Nguyễn Cao Gia Bảo, vừa được công an giải cứu tối ngày 22 tháng 8 sau một ngày bị bắt cóc. Vỡ hòa hạnh phúc tại trụ sở công an. Khoảng 1 giờ sáng, rạng sáng ngày 23 tháng 8, thì xe của lực lượng chức năng về tới Bắc Ninh trong niềm vui khôn tả của những người chờ đợi. Trong đó có rất nhiều phóng viên, lực lượng công an và đặc biệt là người thân của cháu Gia Bảo. Chiếc xe đặc trùng của công an tỉnh Bắc Ninh tiến vào trụ sở công an tỉnh trong những tràng pháo tay không ngớt của những người dân, và thấp thoáng phía sau cửa kính xe là những khuôn mặt vui mừng không kém của lực lượng phá án. Và từ lúc được ôm đứa con vào lòng thì anh Hưng luôn nở nụ cười trên khuôn mặt đã mệt mỏi sau hàng chục tiếng đồng hồ không thể chợp mắt vì thương và lo cho con. Và trước cả trăm người vây quanh thì người cha 37 tuổi ôm con trong nước mắt và hạnh phúc. Có lẽ anh sẽ không dám tin cháu Bảo đã được an toàn về với gia đình nhanh đến như vậy. Còn đối với cậu bé Gia Bảo, dù đã phải trải qua những quãng thời gian bị bắt cóc nhưng vẫn nhoẻn miệng cười ấp vào má cha trong giây phút trùng phùng đầy ý nghĩa. Anh Hưng kể lại, sau khi cháu Bảo bị mất tích, anh hoảng loạn vô cùng. Việc con trai anh biến mất nhói vào tâm trí người cha ấy, tâm sự rất nặng nề và hoang mang đến tột độ. Suốt một đêm không ngủ, cả nhà anh Hưng cùng hàng trăm người dân tình nguyện và lực lượng công an đi từng con phố, từng ngôi nhà và từng bụi cây với hy vọng tìm thấy cháu bé Gia Bảo. Nhưng mọi thứ trở nên vô vọng. Và khi biết con trai bị bắt cóc thì anh Hưng và người thân trong gia đình vẫn hoang mang đến tột độ. Người thân thì luôn cầu mong cho con được bình an. Và điều thần kỳ đã đến với gia đình anh. Người cha vừa lau nước mắt vừa nói, nếu con có mệnh hệ gì thì chắc vợ chồng anh sẽ rất khó sống, bởi vợ chồng anh, tên của cháu bé đã nói lên tất cả. Vào tối ngày 22 tháng 8, khi nhận được thông tin công an đã giải cứu thành công cho con trai, thì anh Hưng và người thân mới nhẹ lòng hơn, nhưng vẫn rất bồn chồn vì chưa được gặp mặt con. Anh Hưng kể lúc đi cùng công an tỉnh Bắc Ninh lên Tuyên Quang, dù được chắc chắn là đã tìm và giải cứu cháu bé Gia Bảo an toàn, nhưng trong thâm tâm anh vẫn rất rối bời. Chỉ đến khi thấy con đang ngủ ngon lành tại trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tuyên Quang thì anh Hưng mới dám tin đó là sự thật. Và ôm cậu con trai vào lòng, anh Hưng chia sẻ, việc các anh công an tìm được con mình trong thời gian rất ngắn là điều vô cùng thần kỳ. Anh và vợ như được sống thêm lần nữa và được sinh ra cháu Gia Bảo lần thứ hai. Và theo lãnh đạo công an tỉnh Bắc Ninh, sau khi nhận được trình báo của gia đình anh Hưng về việc cháu Gia Bảo mất tích, đơn vị này đã lập tức vào cuộc với hàng trăm chiến sĩ cán bộ tham gia. Quá trình điều tra đã dựng được chân dung nghi phạm là đối tượng nữ giới thuê trọ tại thành phố Bắc Ninh và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ cùng với sự phối hợp chuẩn của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tỉnh Tuyên Quang, và lực lượng phá án đã xác định nghi phạm đã đưa cháu Gia Bảo bằng xe máy vượt qua quãng đường hàng trăm cây số từ Bắc Ninh về đến Hàm Yên ở Tuyên Quang. Và tại Hàm Yên thì công an đã khống chế hai nghi phạm và giải cứu thành công an toàn cho cháu bé Gia Bảo. Và liên quan đến sự việc cháu Nguyễn Gia Bảo bị bắt cóc thì tối ngày 2 tháng 8, lực lượng công an cũng đã tìm thấy cháu bé ở xóm 16 xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang. Hai đối tượng bắt cóc cháu bé gồm có Nguyễn Thị Thu, 32 tuổi, quê ở Cao Bằng, và Đặng Văn Bằng, 33 tuổi, quê ở Tuyên Quang. Hiện cả hai đang bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra. Và theo như lời khai ban đầu thì Thu là người bắt cóc cháu bé và đối tượng đã đưa cháu bé về nhà trọ. Sáng ngày 22 tháng 8 thì rời thành phố Bắc Ninh để di chuyển về Yên Sơn, Tuyên Quang. Một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Tân Long, Yên Sơn, Tuyên Quang xác nhận vào khoảng 21 giờ ngày 22 tháng 8 thì lực lượng công an đã có mặt tại địa phương. Và theo báo cáo của bên công an xã, lực lượng công an đã bắt giữ rất nhanh. Sau đó thì thông qua công an địa phương rồi di chuyển cháu bé cùng đối tượng đi ngay. Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Tân Long cho biết. Vị lãnh đạo này cũng cho biết Đặng Văn Bằng có khẩu khẩu thường trú tại địa phương, tuy nhiên đã rời quê đi rất nhiều năm nay. Hàng năm chỉ có ngày Tết hoặc là gia đình có việc thì Bằng mới về quê nhà rồi lại đi luôn. Bằng có bố là người dân tộc, mẹ là người Kinh, và Bằng có vợ quê Cao Bằng nhưng không kết hôn và cũng không sinh sống cùng với gia đình tại xã Tân Long. Lãnh đạo xã Tân Long thông tin thêm, gia đình Bằng ở địa phương thì kinh tế không khá giả, sống bằng nghề nông. Bằng đi làm ăn xa đã từ lâu, còn cụ thể làm công việc gì thì địa phương không nắm rõ. Và từ trước đến nay thì Bằng chưa có tiền án hay tiền sự gì. Và đây là vụ án phức tạp khi đối tượng nghi phạm là người phụ nữ bí ẩn. Người bị bắt cóc lại là trẻ em rất nhỏ tuổi, sự hiểu biết còn hạn chế. Nên khi nhận được thông tin
ban chuyên án đã phải bàn bạc rất kỹ các phương án để làm sao vừa tiếp cận được các đối tượng, vừa giải cứu an toàn cho cháu bé. Vụ bé trai 2 tuổi mất tích ở Bắc Ninh, kẻ bắt cóc thay đổi lời khai. Nguyễn Thị Thu đã thay đổi lời khai trong vụ bắt cóc bé trai 2 tuổi ở công viên Nguyễn Văn Cử, Bắc Ninh. Liên quan đến vụ việc bé trai 2 tuổi ở Bắc Ninh mất tích, sáng ngày 23 tháng 8, Thượng tá Nguyễn Văn Bình, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết, năm 2011 thì Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1988, trú tại tổ 5 phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng, kẻ bắt cóc bé trai ở công viên Nguyễn Văn Cử, lấy chồng là DMH và đã có một con. Sau đó thì Thu và H đã ly thân. Đến đầu năm 2017 thì Thu quen biết với Đặng Văn Bằng, sinh năm 1987, trú tại xóm 16 xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang. Thu và Bằng có tình cảm với nhau, nhưng Thu không nói cho Bằng biết mình đã có một đời chồng. Tháng 3 năm 2017, Thu và Bằng tổ chức đám cưới và sinh sống tại nhà Bằng. Tháng 3 năm 2018 thì Bằng biết việc Thu đã có chồng nên yêu cầu Thu về Cao Bằng để giải quyết việc ly hôn với Hùng. Lúc này thì Thu đang mang thai khoảng 4 tháng. Sau đó thì Thu về Cao Bằng nhưng vẫn thường xuyên vào nói chuyện và liên lạc với Bằng. Đầu năm 2019 thì Thu sinh một con trai, nhưng sau đó 1 tháng thì con ốm và đã chết. Tuy nhiên thì Thu không nói cho Bằng biết việc con trai đã chết. Thu muốn quay lại ở với Bằng nhưng cần phải có một đứa con trai, nên Thu đã nảy sinh ý định bắt cóc các trẻ em có độ tuổi gần giống với con mình để mang về nhà và nói dối với Bằng đó là con của Bằng và Thu. Khoảng 16 giờ ngày 21 tháng 8 thì Thu đi một mình bằng xe máy mang biển kiểm soát là 22B2 30721 từ nhà trọ đến công viên Nguyễn Văn Cử, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh. Sau khi ngồi ở xích đu ngay sát khu vườn hoa để quan sát xem bé trai nào đang chơi xung quanh khu vực để bắt cóc. Và khi đang ngồi tại xích đu thì Thu nhìn thấy cháu Nguyễn Cao Gia Bảo khoảng 2 tuổi mặc quần áo màu trắng đang vui chơi tại công viên. Sau đó thì Thu vẫy tay về hướng Gia Bảo lần thứ nhất nhưng cháu không đi theo. Một lúc sau thì Thu lại vẫy tay lần thứ hai để gọi và mua đồ chơi thì Bảo đi theo. Thu đã đưa cháu bé về phòng trọ tại phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh để thay quần áo. Tối ngày 21 tháng 8 thì Thu cùng Bảo ngủ tại phòng trọ tại thôn Thượng, phường Khắc Niệm. Đến 7 giờ sáng ngày 22 tháng 8 thì Thu thay quần áo cho Bảo rồi chở cháu đến phòng trọ của Đặng Văn Bằng là chồng của Thu tại Hà Nội và có nói với Bằng là đây là con của Thu và Bằng. Khoảng 9 giờ ngày 22 tháng 8 thì Bằng chở Thu và Bảo từ Hà Nội về nhà của Bằng tại xóm 16 xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang. Đến 21 giờ 30 ngày 2 tháng 8 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành giải cứu cháu Bảo tại nhà của Bằng và bắt giữ Thu. Và qua quá trình bắt giữ thì lực lượng công an đã tiến hành thu giữ tại nhà của Bằng một xe máy biển kiểm soát 22B2 30721 là tang vật của vụ án. Và hiện tại thì phòng PC02 đang tiếp tục củng cố thu thập tài liệu, chứng cứ để khởi tố Thu về hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi theo đúng quy định của pháp luật. Như vậy thì lời khai của Nguyễn Thị Thu tại cơ quan điều tra đã thay đổi so với lúc rạng sáng cùng ngày. Trước đó thì Thu khai nhận chưa có chồng và chưa kết hôn. Do muốn được gia đình bạn trai là Đặng Văn Bằng tổ chức cho đám cưới thì đối tượng Thu mới thực hiện hành vi bắt cóc trẻ em. Và cùng nói về vụ án này thì Đại tá Phạm Thế Tùng, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết trong vụ án này thì các đơn vị chức năng của tỉnh Bắc Ninh, tỉnh Tuyên Quang và đặc biệt là Phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã phải huy động trên 500 cán bộ chiến sĩ tham gia để phá án. Các lực lượng đã chia ra nhiều mũi trinh sát để rà soát thông tin điều tra phá án. Và bên cạnh đó thì các đơn vị đã liên hệ với lực lượng công an các tỉnh biên giới, biên phòng để sớm ngăn chặn việc đưa cháu bé qua biên giới. Đại tá Phạm Thế Tùng chia sẻ.